Trong những diễn biến tiếp theo của Đấu La Đại Lục, Đường Tam sau khi may mắn chạy thoát khỏi sự truy đuổi của thiên sứ thần Thiên Nhận Tuyết, anh ấy đã quyết định trở về Hải Thần Đảo và lấy mạng Thâm Hải Ma Kình để làm hồn hoàn thứ 9 cho Hạo Thiên Chùy. Và với ý đồ đó, Đường Tam cùng Sử Lai Khắc dưới sự dẫn đường của đám ma hồn Đại Bạch Sa rất nhanh đã tới được Ma Kình Hải Vực. Sau đó, ở trên lưng ma hồn Đại Bạch Sa, Đường Tam liền bay lên không trung, cầm chiến kích chỉ thẳng xuống dưới, ánh sáng hải thần theo đó cũng chiếu rọi khiến Thâm Hải Ma Kình trong phút chốc liền tỉnh giấc. Rất nhanh, nó cũng liền di chuyển lên mặt nước. Ở phía trên, ngay khi nhìn thấy nó, hồn hoàn trên người Đường Tam cũng liền phát sáng. Sau đó, cầm 5 ngân báo vương thương trong tay, anh ấy cũng liền phóng thẳng về phía con hồn thú kia và tấn công nó. Còn ở phía bên kia, đối diện với mũi thương đang lao tới, Thâm Hải Ma Kình chỉ khẽ động, một cột nước khổng lồ xuất hiện, đang ngay lập tức phá tan đi cây thương kia, sau đó lao thẳng về phía của Đường Tam mà đánh. Ở trên cao, đối diện với nó, cầm tam xoa kích trong tay, Đường Tam liền vung mạnh, sau đó đập xuống liền phá tan đi cột nước khổng lồ kia. Chưa dừng lại ở đó, cầm 5 ngân báo hoàng thương trong tay, rất nhanh, anh ấy lại một lần nữa phóng thẳng về phía Thâm Hải Ma Kình kích sát nó. Ở phía dưới, đối diện với một đòn này, thân thể sần sùi như ngọn núi lửa của Thâm Hải Ma Kình liền bay lên không trung, sau đó trực tiếp đón đỡ cây thương sắc nhọn đang lao tới. Trong khoảnh khắc va chạm, cây thương kia cũng liền bị phá nát và biến mất không một chút dấu vết. Sau đó, chiến đấu đột nhiên dừng lại, nhìn Đường Tam, âm thanh trầm thấp của nó vang lên nói: "Thì ra là ngươi." Đáp lại nó, Đường Tam liền hỏi lại: "Ngươi biết ta sao?" Nghe vậy, Thâm Hải Ma Kình cũng liền đáp: "Ngươi được Hải Thần lựa chọn, ta như thế nào lại có thể không biết chứ? Nhưng cho dù là như vậy, ngươi cũng bỏ mạng lại đây đi. Có lẽ sau khi hấp thụ người truyền thừa của Hải Thần sẽ giúp ta đột phá một nửa cuối cùng, nhất định có thể tiến hóa thành yêu thần." Sau đó, nói dứt lời, cái đuôi khổng lồ của nó cũng liền đánh tới nhằm thẳng về phía Đường Tam công kích. Còn Đường Tam, đối diện với nó, hai tay nắm chặt tam xoa kích, anh ấy cũng bắt đầu huy vũ, nương theo đó, một luồng năng lượng cũng liền bạo phát và đánh thẳng về phía đối phương. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ lớn giống như trời long đất lở đã liền khiến khắp nơi sôi trào, mọi người chứng kiến cũng phải sợ hãi. Thế nhưng, chiến đấu chưa có chấm dứt, sau đòn vừa rồi, chỉ trong giây lát, Thâm Hải Ma Kình đã ngay lập tức phát động lĩnh vực của mình và bao trùm nơi đây. Còn Đường Tam, sau khi nhận được tăng phúc của Trư Vinh Vinh, kỹ năng của hồn cốt cánh tay phải Thiên Thanh Tịch Diệt Lôi Đình kết hợp với hồn kỵ thứ 9 Lam Ngân Thiên Thanh Long Chi Hồn cũng lập tức phát động, sau đó cùng với tam xoa kích phóng thẳng về phía tên gia hỏa kia mà đánh. Ở phía dưới, đối mặt với nó, thân thế Thâm Hải Ma Kình xoay mạnh, cái đuôi khổng lồ như sấm sét chỉ trong giây lát đã đập thẳng vào con rồng kia. Trong khoảnh khắc va chạm, con thanh long lập tức bị đánh tan, thế nhưng tam xoa kích lại mạnh mẽ cắm vào cái đuôi của đối thủ. Lúc này, Thâm Hải Ma Kình Vương gầm lên một tiếng đau đớn, thân thể khổng lồ của nó vùng vẫy kịch liệt. Giờ khắc này, nó muốn hất văng Đường Tam cùng tam xoa kích ra. Thế nhưng, Đường Tam không dễ chơi đến vậy, mặc dù đối thủ càng ngày càng vùng vẫy, tuy nhiên, anh ấy lại càng lúc càng đâm sâu hơn. Cùng lúc đó, Bát Chu Mâu cũng liền cắm sâu vào trong thân thể của tên gia hỏa kia và thôn phệ khiến nó càng lúc càng đau đớn. Cuối cùng, lấy cái đuôi to lớn đập mạnh xuống mặt biển và phóng người lên không trung. Cùng lúc đó, một luồng năng lượng khổng lồ từ đầu của nó trong nháy mắt cũng liền bạo phát. Nương theo đó, 9 đạo lôi điện cũng liền giáng xuống đánh mạnh vào thân thể của chính mình. Đồng thời, thân thể khổng lồ cũng chợt co rút lại và dần biến đổi. Và ở chân lưng con quái thú kia, cảm nhận được sự biến đổi của nó, Đường Tam đã lập tức giúp Bát Chu Mâu cùng tam xoa kích ra khỏi cơ thể của nó, sau đó lùi lại. Còn Thâm Hải Ma Kình, sau khoảnh khắc biến đổi, lúc này nó đã hóa thành một lão giả già nua, mặc trên mình chiến giáp. Nhìn Đường Tam, ông ta gằn giọng nói: "Ngươi cho là bức bách ta biến thành hình người, ngươi có cơ hội chiến thắng ta hay sao? Ngươi sai rồi." Nói xong, trên người ông ta liền xuất hiện một luồng lốc xoáy màu tím thật lớn, mang theo sức mạnh kinh khủng, chỉ trong phút chốc đã liền bạo phát. Sau đó, hàng vạn khối quang cầu màu tím xuất hiện xung quanh thân thể ông ta, cũng lập tức lao thẳng về phía Đường Tam mà đánh. Còn Đường Tam, đối diện với những quang cầu kia, cầm tam xoa kích trong tay, lập tức một thức vô định phong ba đã liền thi triển, đánh tan những quang cầu màu tím kia. Chưa dừng lại ở đó, ánh mắt Đường Tam đột nhiên đỏ rực. Sau đó, Hạo Thiên Chùy cũng liền xuất hiện. Ở phía xa, Trự Vinh Vinh như hiểu ý, lập tức 7 đạo tăng phúc cũng liền rơi trên người Đường Tam. Lúc này đây, mang theo luồng sức mạnh khủng bố, Đường Tam trong trạng thái vũ hồn chân thân, anh ấy liền phá vỡ các hồn hoàn thứ nhất. Sau đó, cầm Hạo Thiên Chùy liền bổ thẳng về phía đối thủ của mình. Ở phía bên kia, đối diện khí thế kinh khủng, Thâm Hải Ma Kình hai tay nắm thành quyền, một luồng lốc xoáy màu tím sẫm từ trên viên bảo thạch trên ngực ông cũng liền phóng lên tạo thành khối cầu khổng lồ, lập tức đối kháng với Hạo Thiên Chùy. Trong khoảnh khắc va chạm, nơi đây tựa như rung lên, khắp nơi biển nước sôi trào.
Thế nhưng Đường Tam vẫn chưa dừng lại. Sau kích thứ nhất, ngay lập tức bùng nổ cái hồn hoàn thứ hai, Hạo Thiên Chủy đã lại một lần nữa đánh tới. Trong nháy mắt, khi hai bên va chạm, khối cầu kia như bị phá nát, thân thể Thâm Hải Ma Kình vì thế cũng bị đập bắn vào sâu trong biển rộng. Tuy vậy, lão gia hỏa kia vẫn rất mạnh mẽ. Rất nhanh, ông ta đã lao lên một lần nữa. Nương theo đó, một tiếng giống tựa rồng ngâm đã vang lên, mang theo một quả cầu màu đỏ sậm đang ngay lập tức phóng thẳng về phía Đường Tam mà đánh. Còn Đường Tam đối diện với nó, khi thế trên người anh ấy vẫn không đổi, hồn hoàn bùng nổ, cầm Hạo Thiên Chủy lần ba đập xuống. Trong khoảnh khắc va chạm, quả cầu kia như nổ tung, làm nơi đây đột nhiên rung động kịch liệt, khắp nơi nước biển sôi trào mạnh mẽ. Quả nhiên, sau một đòn này, cả hai bị thương không hề nhẹ. Thế nhưng, chiến đấu vẫn chưa dừng lại. Ngay sau đòn công kích kia, lấy thân thể lão gia hỏa kia làm trung tâm, một hư ảnh Thâm Hải Ma Kình đã liền xuất hiện. Không chỉ vậy, trên tay ông ta, hai thanh chiến truy màu tím khổng lồ cũng ngay lập tức hiện ra. Sau đó, nó liền hướng về phía Đường Tam mà đánh. Ở phía xa, đối diện với nó, Đường Tam không chút tránh né. Tay phải cầm tam xoa kích, anh ấy cũng liền phóng tới. Trong khoảnh khắc hai bên va chạm, tam xoa kích chỉ trong phút chốc đã đánh mạnh vào eo của Thâm Hải Ma Kình. Còn hai thanh chiến chủy trên tay tên kia, nó cũng lập tức bổ thẳng xuống đầu Đường Tam. Tuy nhiên, ngay trong khoảnh khắc hai thanh chủy bổ trúng đầu, Đường Tam đã lập tức dùng quỷ ảnh mê tung tránh thành công một kích đó. Bởi vậy, Thâm Hải Ma Kình tức giận, ngay lập tức ông ta đã liền phóng người đuổi theo Đường Tam. Trong tay ông ta, thanh chiến chủy kia liên tục phóng tới. Chỉ trong phút chốc, ông ta đã ép Đường Tam rơi vào thế hạ phong. Càng đặc biệt hơn, sau mỗi lần đánh ra, nó lại dần hình thành lên một tấm lưới. Nếu như hoàn chỉnh, muốn thoát ra sẽ là rất khó. Và hiểu được điều này, chỉ trong tích tắc, Đường Tam thân thể như tia chớp, xoay người lách lệ. Rất nhanh, anh ấy đã liền thoát khỏi tấm lưới kia. Tuy vậy, ở phía bên kia, ngay khi Đường Tam thoát ra, một thanh chùy lớn từ trên tay lão gia hỏa kia đã ngay lập tức phóng thẳng về phía Đường Tam mà truy kích. Còn thanh còn lại, lão ta nhắm thẳng về phía chữ Vinh Vinh mà công kích. Tuy nhiên rất nhanh, ý đồ đó đã bị Trúc Thanh cùng với Mộc Bạch hóa thành U Minh Bạch Hổ một kích phá vỡ. Còn Đường Tam, để cất đuôi cái chùy kia, một thức vô địch phong bao uy vũ, anh ấy đã ngay lập tức đem cái chùy màu tím sẫm kia cuốn vào không trung. Trước hết, phía sau lưng Đường Tam, Mã Khổng Tuấn lúc này cũng đã xúc lực từ lâu. Ngay khi Đường Tam cạn kiệt sức lực, anh ấy cũng liền rót Phượng Hoàng Hỏa Diễm vào trong Bát Chu Mâu để gia tăng sức mạnh cho Đường Tam. Cuối cùng, khi sức mạnh lên tới đỉnh điểm, mang theo ánh mắt đỏ rực, cầm Hạo Thiên Chủy trong tay, Đường Tam lập tức nổ tung 6 cái hồn hoàn còn lại trong cơ thể mình. Sau đó, trong miệng anh ấy, 4 chữ Đại Tu Di Chủy cũng chậm chậm vang lên. Nương theo đó, ở phía sau lưng Đường Tam, một cái thân ảnh màu đỏ sậm cơ hồ xuất hiện. Nhìn qua, nó giống với Tu La Thần Y Đúc. Bởi vậy, nhìn Đường Tam bây giờ, anh ấy chẳng khác nào bộ vị ma thần hàng lâm, sát khí trong cơ thể đã đạt tới mức cực kỳ khủng bố. Ở phía xa, mắt thấy sự cường đại của Đường Tam, Thâm Hải Ma Kình cũng tựa hồ trở nên cuồng bạo. Từ trên người hắn, hư ảnh chân thân khổng lồ xuất hiện. Sau đó, hai bàn tay chắp lại, năng lượng khủng bố chợt bạo phát. Cùng với đó, bộ áo giáp trên người lão gia hỏa kia đột nhiên phóng to, hóa thành quả cầu năng lượng khổng lồ. Chỉ trong nháy mắt, nó đã liền tỏa ra hơi thở cường đại, áp chế lại sát khí của đối phương. Giờ khắc này đây, hai người hai hình thái đối lập, thực lực của họ trong nháy mắt đã đạt được tới trình độ thần cấp. Thời gian như chậm lại, xung quanh nơi này, khắp nơi đã trở nên vặn vẹo. Và đến cuối cùng, sau tiếng hét giải vang lên, hai người liền liều mạng va vào nhau mà đánh. Trong khoảnh khắc va chạm, Đường Tam tựa như một vị thượng cổ ma thần đỏ rực, cầm Hạo Thiên Chủy trong tay, anh ấy liền đập thẳng về phía cái khiên khổng lồ của Thâm Hải Ma Kình. Giờ khắc này đây, đỏ và tím, hai luồng quang mang trong nháy mắt va chạm, khiến toàn bộ không gian dường như bị xé rách, biển rộng rít gào, trong phạm vi mấy ngàn dặm hải lý, sóng thần trong nháy mắt tràn ngập. Ánh sáng biến mất, toàn bộ nơi này đều trở nên tăm tối, phải mất rất lâu, dị tượng mới biến mất. Khi nhìn lại, hai đạo thân ảnh cũng đã tách ra, hư ảnh màu đỏ cùng màu tím khổng lồ cũng liền tan biến trong hư không. Lúc này đây, chỉ còn nhìn thấy hai thân thể đang rơi tự do trong không trung mà thôi. Từ trên người họ, máu huyết cũng dần rơi xuống. Một kích vừa rồi, cả hai đều tổn hại rất nhiều, thậm chí bên trong cơ thể còn chịu thương thế nghiêm trọng hơn. Tuy nhiên rất nhanh, cả hai cũng tỉnh táo trở lại. Và ngay khi ý thức được tình hình, lão gia hỏa Thâm Hải Ma Kình kia không chút chậm trễ đã ngay lập tức quay đầu bỏ chạy. Thế nhưng Đường Tam cũng liền phát hiện ra, bởi vậy từ nơi mi tâm của anh ấy, trong nháy mắt Tử Cực Thần Quang cũng ngay lập tức phóng tới. Khi tên kia quay đầu lại thì đã muộn, đạo ánh kia chỉ trong tích tắc đã xuyên vào trong đầu Thâm Hải Ma Kình, khiến đại não của hắn ta trở nên đau nhói. Còn Đường Tam sau một đòn kia, công kích vẫn chưa dừng lại. Lần này thân thể cấp xoay tròn, nương theo đó máu huyết trong cơ thể anh ấy cũng liền văng ra. Sau đó máu huyết tạo thành chiến độc hồng quang chỉ trong giây lát đã bắn thẳng vào trái tim của Thâm Hải Ma Kình rồi nổ tung. Sau đó khi khoảnh khắc đó qua đi, quay đầu nhìn lại,
Lúc này, chỉ thấy tên kia nhìn được Tam với ánh mắt đầy thù hận và không cam lòng. Cuối cùng, hai mắt nhắm chặt, thân thể hắn ta cũng từ từ ngã xuống. Suốt cuộc, trăm vạn năm hồn thú cường đại này cuối cùng cũng không thể chống đỡ nổi sức mạnh của Đường Tam mà đánh bỏ mạng. Còn Đường Tam, sau một đòn này, toàn thân anh ấy cũng trở nên vô lực, thân thể cứ như thế rơi tự do xuống phía dưới. Rất may, đồng đội ở bên cạnh cũng liền đi tới và đỡ lấy anh ấy. Cuối cùng, sau khi Đường Tam tỉnh táo lại, anh ấy cũng liền tiến tới khắc thu hồn hoàn của con hồn thú gần 100 vạn năm kia. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.